Avoid implants in posterior bone. Why? Because in posterior bone, when in posterior regions, it's where we often found less bone and bone with poor quality. Thì follow cái đại cương về follow là gì? Đấy là chúng ta sẽ cắm chỉ 4 implant để phục hồi lại, và chúng ta sẽ tránh cái việc cắm implant ở vùng đằng sau, bởi vì vùng đằng sau thường là vùng tiêu xương rất là nhiều, không có đủ xương để cắm. So we have 2 anterior parallel implants straight and 2 posterior implants with a 45 degrees. Và hệ thống này sẽ có 2 implant đằng trước là cắm thẳng và song song với nhau, và 2 implant đằng sau là sẽ cắm check một góc 45 độ. We use this guide. This is a guide from Biotech. It's a very good guide. And this is the same guide for all patients. It's adjustable and we can use it with all patients. Và đây là một cái guide mà công ty Biotech cung cấp. Cái guide này có thể sử dụng với tất cả bệnh nhân và nó rất là mềm dẻo, và có thể dùng cho với tất cả các bệnh nhân chúng ta tiến hành phẫu thuật. With this distribution of implants, we avoid cantilevers, so we can do immediate function. Và trong hệ thống này chúng ta sẽ làm giảm thiểu cái nhịp với ra đằng sau, và nên vì vậy chúng ta có thể cho bệnh nhân chịu lực tức thì. So we can give an acrylic bridge at the day of the surgery. Và chúng ta có thể cho bệnh nhân được một cái cầu răng toàn bộ bằng nhựa vào trong cái ngày mà bệnh nhân phẫu thuật. And this technique can also be made without flaps. Và cái hệ thống này có thể ứng dụng cái protocol là không thật vàng. So advantages: no bone grafts. That is good. It's good that we can avoid bone graft because it's not good for the patient. It's a heavy surgery. It's more expensive, and we can't do immediate loading. So no bone graft. In my practice, I'm a surgeon, but I don't do bone graft. I don't do one bone graft in an entire year. I don't do bone grafts. Okay. Thì một ưu điểm của hệ thống follow này là thầy đã nhắc lại, đấy chính là vì chúng ta tránh được cái việc chúng ta ghép xương. Thì đây là một phẫu thuật nặng nề cho bệnh nhân, và thầy nói là thầy làm hành nghề ở trong cái phòng khám của thầy thì trong một năm nay thì thầy không có ghép xương, là một ca ghép xương nào. So immediate function with teeth in the same day. When I do a surgery at 9 in the morning, I give the patient the fixed teeth at 5 p.m. Và và cái này sẽ chịu lực tức thì cho bệnh nhân. Thì giả dụ thầy phẫu thuật vào lúc 9 giờ sáng thì vào 5 giờ chiều bệnh nhân đã có một hàm để ăn nhai. And we can give a low-cost acrylic bridge with good aesthetic and function. Và chúng ta có thể cho bệnh nhân từ một cái cầu bằng nhựa với cái thẩm mỹ tốt và chức năng. And with this distribution of implants, we have the implants in the anterior zone, and the anterior zone is where we have better bone. Và những cái vùng đằng trước, các cây bên đây này tưởng tượng trên cái xương của vùng đằng trước, xương vùng đằng trước để có cái chất lượng xương tốt. When we talk about total rehabilitation, there is always the question about how many implants do I need to do this kind of rehabilitations. Do I need 6, 5, or 4 is enough? Thì đây là một câu hỏi mà rất nhiều nhà lâm sàng hay đặt ra. Đấy, chúng ta sẽ cắm bao nhiêu implant để có thể tải lực được cho bệnh nhân? Chúng ta cần cắm 6 cây, 5 cây hay là chỉ cần 4 cây implant thôi? These 3 cases are mine, and before I do 6 and 5 implants, but 6 or 5 implants between mental foramen. So I do 6 implants and I have a big cantilever. I do 5 implants, big cantilever. I do 4 implants and no cantilever. Và đây cả 3 ca này là bệnh nhân của thầy. Khi thầy làm cắm 6 cây hay 5 cây thì đều có cái nhịp với rất là dài. Nhưng mà khi thầy cắm 4 cây, cái nhịp với nó ngắn đi rất là nhiều. And this is a very nice paper from Professor Brandmark that I think everybody knows, Professor Brandmark. This is a very nice study. Thì đây là một cái nghiên cứu rất là một cái bài báo rất nổi tiếng của Dr. Brandmark. Ai cũng biết Dr. Brandmark rồi. So Dr. Brandmark did a lot of full cases, and he used sometimes 4 implants and sometimes 6 implants. Thì Dr. Brandmark đã làm rất nhiều ca phục hồi chức năng toàn hàm, và Dr. Brandmark đã cắm trên những ca này, có ca cắm 6 cây, có ca cắm 4 cây. And 10 years later, he went to see what happened to the patients. And 10 years later, he saw that it was the same.
the success rate was the same for 4 implants and for 6 implants. Và đây một nghiên cứu trong vòng 10 năm chỉ so sánh giữa kết quả thành công khi mà chúng ta cắm 6 implant hay 4 implant thì kết quả thành công này đều giống như nhau. Cái tỷ lệ thành công khi chúng ta cắm 6 hay 4 là y hệt. So he said that it's not important to put a lot of implants. Thì đây là cái kết luận đưa ra là nó không quan trọng về cái số lượng implant chúng ta cắm là 4 hay là 6. And here you see why I don't like a lot of implants. Because if you put a lot of implants, they are too close, and now we know that when we put too close the implants, the bone resorption, there is a bone resorption. Because the bone needs space. Và khi chúng ta cắm quá nhiều implant thì sẽ có một hiện tượng xảy ra đấy, vì chúng ta cắm quá sát nhau nên là chúng ta giữa các implant không có đủ xương, nên là có hiện tượng tiêu xương implant như trên hình kia. Và chúng ta phải biết là khi chúng ta cắm implant thì chúng ta cần có cái khoảng xương xung quanh implant. So the more space between implants, the less bone you lose. Và cái khoảng cách giữa implant càng xa thì cái thể tích xương chúng ta mất sẽ càng ít. So in this case, you see 6 implants, bone loss, and long cantilever, a big cantilever. This is no good. We have biological and biomechanical problems. Và ở đây chúng ta sẽ thấy ca này ca cắm 6 cái implant thì ở đây bệnh nhân bị tiêu xương và tụt lợn rất nhiều mà có nhịp với rất là dài. Thì ở trong này bệnh nhân đã gặp một cái biến chứng về sinh học và cả về cơ sinh học. So I have to remove the 2 implants in the middle. Và thầy đã phải tháo 2 implant ở giữa ra. And I put other implant here. Và thầy đặt thêm một cái implant đằng sau. I do the impression. Và thầy lấy dấu. And I did a new prosthesis, professional. Và thầy làm cái phẫu thuật tạng mới. Look at the quality of the tissue after I remove this implant. Much better quality, much better. Yeah. Mọi người hãy xem cái chất lượng của cái mô mềm xung quanh implant sau khi thầy tháo bỏ implant đi thì cái chất lượng của vùng lợi mô mềm quanh implant nó cải thiện rất là nhiều. So let me explain why we must do tilted or angulated implants. Thì thầy sẽ giải thích cho mọi người tại sao chúng ta phải cắm implant nghiêng ở vùng đằng sau. The first paper was from Professor Krekmanov in 2000. Và đây một bài báo nghiên cứu đầu tiên vào năm 2000 của Dr. So Professor Krekmanov was the first to perform and describe this technique of put an implant with inclination. So with this inclination, he have an implant in a more posterior position, and he can do a longer implant. Okay? Thì Dr. Krekmanov đã giới thiệu về cái việc chúng ta cắm implant nghiêng đằng sau. Khi chúng ta cắm implant nghiêng đằng sau thì chúng ta cắm được cây implant dài hơn và nó cái hướng của nó sẽ ra sau nhiều hơn. And I gotta show you one thing. Và bây giờ thầy sẽ vẽ cho chỉ cho mọi người xem một thứ. 3 possibilities. Và vùng đằng sau thì có 3 cái khả năng có thể xảy ra. Short implant. Một là cắm implant ngắn. Implant with bone graft. Và 2 là cắm implant vào ép xương. Or inclination of implant. Hoặc là chúng ta sẽ cắm nghiêng. So if I inclinate, I have a bigger implant, and the implant comes to this region where the bone is better. Và khi mà thầy cắm implant mà nó theo hướng nghiêng này thì sẽ được cái chất lượng xương tốt hơn và có thể cắm được cây implant to hơn. And if the bone is better, I have better anchorage of the implant. Và khi mà chất lượng xương tốt hơn thì cây implant nó sẽ vững chắc tốt hơn. And I can do immediate loading. Và có thể cho tải lượng tức thì luôn. So this is the secret of the forload. Và đây là bí mật của cái hệ thống forload này. And you see, 206 implants after 5 years, we have the same survival rate, success rate in the mandible, and the maxilla, better success in angulated than axial. Và đây cái so sánh khi mà chúng ta cắm implant nghiêng và cắm implant thẳng bình thường thì tỷ lệ thành công với hàm dưới là như nhau, với hàm dưới như nhau, còn với hàm trên khi chúng ta cắm implant nghiêng thì tỷ lệ thành công cao hơn là 95% so với việc chúng ta cắm implant song song là 90%.
Another study from Carlos Aparicio, who is a dentist from Spain, from Barcelona. Đây là một nghiên cứu khác của Dr. Aparicio đến từ Tây Ban Nha.